mọi người đã đến với kênh Mèo Thích Ăn. Hôm nay mình đã chuẩn bị một cái chảo mì tương đen khổng lồ. Hôm nay mình sẽ làm thử khách ăn thử xem mình ăn hết tấm mì này không. Hôm nay có ba cái xúc xích nữa nè. Và đây là có sự góp mặt của bé Minh. Đây là cục cưng của mèo. Mèo đã nuôi từ bé đó mọi người. Đây là bé gái nha. Chào mọi người. Chào mọi người. Rồi, mèo đã chuẩn bị hết tất cả những phần này. Và đây là mình đã có cái mayonnaise tương ớt và có thêm một cái chút bột đẹp để mình ăn để nó tăng thêm hương vị cho mọi người. Thì mình sẽ đánh nó lên để có làm sơ cái phần này. Mình sẽ cuộn như thế này. Bây giờ thì mình ăn nha mọi người. Mời cả nhà ăn cùng mèo nha. Đây, mời mọi người. Bây giờ mình sẽ ăn. Rất là ngon luôn. Đây mọi người. Ngon, ngon cực kỳ luôn. Cái sốt này nè, mọi người bỏ cái kem béo. Sốt này á, mọi người dùng tương ớt, mọi người dùng mayonnaise mà có vị ngọt dịu á, với lại một tí một tạt, mọi người ăn với lại xúc xích cực kỳ ngon, mọi người phải thử. Đấy. Mời mọi người.
Mình ăn không thấy nó nồng luôn nha là mọi người, mà cảm giác nó thơm mùi wasabi á. Mì tương đen á, mình thích ăn kiểu có một chút nước á, khô quá ăn không có ngon. Trong này nó có cái phô mai này. Cái video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Mọi người thích, mọi người nhớ nhấn like và nhấn đăng ký kênh để cho kênh của mình càng ngày càng được phát triển. Mọi người nhớ đóng góp ý kiến của mọi người ở dưới vùng bình luận. Mèo sẽ đọc tất cả các bình luận của mọi người, sau rồi mèo sẽ thả tim và mèo sẽ dùng cái góp ý của mọi người để mèo sẽ phát triển hơn nữa. Mọi người thích mèo ăn những món gì mọi người cứ ghi ở dưới bình luận, mèo sẽ đi chuẩn bị món đó. Còn bây giờ mèo và Miên xin chào mọi người. Bye bye. Hẹn gặp lại mọi người trong các video sau nhé.